Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay em lên video hướng dẫn cách phục hồi mầm cho nhanh phát triển và ra rễ. Đây là một cái mầm ươm của phi điệp. Hôm nay em sẽ phục hồi nó bằng cây nha đam để nó nhanh bật mầm và phát triển ra rễ. Bắt đầu chúng ta chuẩn bị cho em một nhánh nha đam này. Bắt đầu chúng ta ngâm nó vào trong này. Đó. Chúng ta ngâm khoảng nửa tiếng nhé. Và sau khi chờ nửa tiếng thì chúng ta bắt đầu chuẩn bị một cái cốc hay cốc nhựa. Và chúng ta khoan thủng Sau khi chúng ta khoan thủng xong, để sau này mình sẽ bỏ cái rêu vào đây. Mình vẫn tưới nước vào đây và để cho nó thoát nước. Và sau khi đó chúng ta chuẩn bị một chậu nước. Chúng ta bỏ rêu vào đây. Bỏ một ít rêu vào đây. Khi đó chúng ta ngâm. Và sau đó chúng ta đã cho một cái mầm vào trong thân nha đam này khoảng nửa tiếng. Bắt đầu chúng ta bỏ nó ra. Và bắt đầu chúng ta sẽ cho rêu vào đây.
Và chúng ta bắt đầu cho mầm vào ươm. Và sau đó chúng ta sẽ bọc kín như này. Chúng ta sát chọc cái này. Để cho nó sẽ thoát bớt hơi nước, tránh bị thối. Và sau đó chúng ta sẽ chờ đợi kết quả trong vòng 1 tháng. Và đây là kết quả sau 1 tháng. Dễ. Và khi mầm đã mở lá lên như này và dễ ra khỏe như này thì chúng ta có thể mang ra ngoài trồng được rồi nhé. Chúc mọi người áp dụng thành công nhé. Xin chào tất cả mọi người.